Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 322 Con Change. Bài này thuộc về chủ đề quy hoạt động, nhưng ngoài ra mình cũng có thể sử dụng thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng BFS và mình cũng sẽ nói qua những cái cách giải này ở trong video. Trong bài này, mình có một mảng cons với mỗi một phần tử trong mảng cons giống như là mệnh giá của một đồng xu. Mục tiêu của mình là phải tính toán với những cái mệnh giá này, mình cần ít nhất bao nhiêu đồng xu để tổng giá trị của chúng tạo nên cái giá trị bằng với lại biến amount. Ở trong ví dụ dưới đây, cái mục tiêu hoặc cái amount sẽ bằng 11 đồng. Mình sẽ có 3 mệnh giá là 1, 2 và 5. Mình sẽ có một vài cách sau. Cách dễ nhất mình có thể sử dụng 11 đồng xu với giá trị là 1 đồng. Nhưng mà cách này sẽ tốn tận 11 đồng xu lận. Hoặc là mình sẽ sử dụng đồng xu mệnh giá 2 đồng. Thì mình chỉ cần 5 đồng xu, 2 đồng và 1 đồng xu, 1 đồng. Cách thứ ba, mình có thể sử dụng đồng xu 5 đồng bằng cách là 5 cộng 5 cộng 1. Với cách đầu tiên, mình sẽ phải tốn 11 đồng xu. Với cách thứ hai, mình sẽ tốn 6 đồng xu. Và cách cuối cùng, mình chỉ có tốn 3 đồng xu. Cái cách cuối cùng là cách ít nhất, cũng chính là cái kết quả mà mình phải trả về cho cái ví dụ 1 này. Và nếu như có một trường hợp nào đó mình không thể nào tìm được đáp án, thì mình sẽ trả về trừ 1. Mình sẽ giải bài này theo nhiều cách. Cách đầu tiên, mình sẽ sử dụng quy hoạt động từ top down đến bottom up. Cách thứ hai, mình sẽ sử dụng thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng BFS. Vậy thì bây giờ mình sẽ đưa vào cách giải thôi. Mảng cons mình vẫn sẽ giữ nguyên là gồm các số 1, 2, 5. Amount thay vì là 11 thì mình sẽ đổi lại là 9. Mình gọi số tiền hiện tại mình đang có là 0. Mình sẽ có tất cả những cái lựa chọn ở trong cái mảng này. Ở trong cái mảng này mình có 3 mệnh giá, vậy thì mình sẽ có 3 lựa chọn. Mình chọn đồng xu có mệnh giá là 1, vậy thì số tiền của mình sẽ tăng lên 1. Mình chọn mệnh giá ở giữa là 2, vậy thì số tiền của mình sẽ tăng lên là 2. Hoặc là mình chọn mệnh giá 5, số tiền của mình sẽ tăng lên là 5. Tiếp tục, nếu như mình đi theo con đường này, ở đây số tiền hiện tại của mình đang là 1, mình cũng lại có 3 lựa chọn. Hoặc là mình chọn mệnh giá 1, số tiền của mình sẽ cộng 1 lên là bằng 2. Hoặc là cộng 2 lên, vậy thì 1 cộng 2 sẽ là 3. Hoặc là cộng 5 lên, nó sẽ là 6. Tương ứng với con đường ở giữa thì ở mỗi nốt mình đều sẽ có 3 sự lựa chọn. Mình chọn đồng xu của mệnh giá là 1, số tiền hiện tại của mình sẽ tăng lên 3, hoặc là 4, hoặc là 7. Ở bên đây cũng tương tự, 5 cộng 1 sẽ là 6, 5 cộng 2 sẽ là 7. Amount đang là 9, nhưng mà cái số tiền hiện tại đã vượt qua cái amount, đã vượt qua cái mục tiêu của mình. Nên là khi mà số tiền hiện tại của mình là 10, đây là một con đường không hợp lệ, mình sẽ không đi theo con đường này. Ở những nốt khác mình chưa tới 9, mình có thể đi sâu xuống tương tự, nhưng mà mình sẽ không vẽ hết. Mình lấy ví dụ tại nốt số 7 này, số tiền hiện tại của mình đang là 7, mình tiếp tục có 3 lựa chọn. Hoặc là mình chọn mệnh giá 1 đồng, số tiền hiện tại của mình là 8, mình chọn đồng xu có mệnh giá là 2, số tiền hiện tại của mình sẽ là 9, đồng xu có mệnh giá là 5, thì số tiền hiện tại của mình sẽ là 12. 12 này đã vượt qua 9 thì đây là một con đường không hợp lệ. Tuy nhiên ở đây số tiền hiện tại là 9 bằng với lại cái mục tiêu của mình. Và trên con đường này mình đã sử dụng 3 đồng tiền, lần lượt là 2, 5 và 2. Tổng số đồng xu mà mình đã sử dụng là 3. Mình cũng sẽ làm tương tự như vậy cho những nốt khác. Nếu như nốt nào vượt quá amount, mình sẽ không đi tiếp nữa. Và nếu như cái nốt nào mà bằng với lại cái amount, chính là bằng với mục tiêu của mình, thì mình sẽ đếm xem tại cái nốt đó mình đã sử dụng bao nhiêu cái đồng xu. Và dựa những cách khác nhau, mình chỉ việc trả về cách nào mà mình tốn ít đồng xu nhất. Mình cũng có thể thấy là nó có một vài nốt bị lặp lại. Thì nếu như cái mảng này nó có nhiều mệnh giá hơn nữa, nó có nhiều phần tử hơn nữa, thì nó sẽ càng có nhiều phần tử bị lặp lại. Số 2, mình có thể gọi sâu xuống thêm nữa. Mình đã tính toán một lần, nhưng qua đây mình phải tính toán lại thêm một lần nữa. Cái công việc của mình nó đang bị lặp lại. Nên để giải quyết cái vấn đề này, mình có thể sử dụng cache. Mình sẽ lưu lại kết quả vào một cái bộ nhớ. Mình phân tích thời gian thực thi. Mình gọi độ dài mảng cons sẽ là n. Và mình gọi amount là t. Time complexity sẽ là of n mũ t cho cái cách không có cache, và of n nhân t cho cái cách sử dụng cache. Space complexity sẽ là of t cho hai cách. Đầu tiên mình sẽ đi định nghĩa hàm DFS. Mình sẽ gọi số tiền hiện tại là current. Cái điểm dừng của mình, nếu như current bằng với lại amount, mình sẽ trả về 0. Mình có cái kết quả mà mình phải trả về cho cái hàm này, mình sẽ gọi là minscon. Lúc đầu nó sẽ là một con số vô cùng lớn, nó sẽ là float infinity trong Python. Mình sẽ đi qua những cái giá trị ở trong cái mảng cons, for coin in coins. Ở đây mình sẽ có một điều kiện, số tiền hiện tại của mình cộng với lại coin nó phải bé hơn hoặc bằng amount. Nếu như mà nó vượt qua cái amount thì cái hàm DFS này nó sẽ chạy mãi mãi.
Đó là lý do vì sao ở đây nó có cái điều kiện if để mình tránh gọi truy hồi vô tận. Mình update cái min cons bằng minimum hoặc là bằng chính nó, hoặc là bằng cái cách mới, chính là bằng 1 cộng với lại DFS tại current cộng với lại con. Thì một ở đây chính là cái đồng xu hiện tại. Cuối cùng mình chỉ việc trả về cái biến min cons. Ở đây mình có thể tối ưu hơn nữa bằng cách sử dụng catch là một cái dictionary. Nếu như current của mình ở trong catch rồi, mình sẽ trả về giá trị catch tại current. Và trước khi mình trả về cái min con, mình muốn lưu lại cái giá trị min con này vô cái catch tại current. Việc cuối cùng, mình chỉ việc gọi DFS từ chỉ 0 và mình sẽ trả về trừ 1 nếu như mình không tìm được một cái cách hợp lệ nào. Hay nói cách khác, nếu như result là một con số vô cùng lớn, còn không nếu như mình tìm được cách nào hợp lệ, mình sẽ trả về cái result chính là cái số lượng đồng xu ít nhất để tổng của nó bằng với lại amount. Time complexity của cách này vẫn sẽ là O of N nhân với lại T và space complexity của cách này sẽ là O of T. Qua cách bottom up, mình đã thay đổi mảng cons và amount một tí để mình có thể dễ vẽ hơn. Mình sẽ có thêm một cái mảng gọi là DP và mình sẽ đi từ dưới lên. Nếu số tiền hiện tại của mình là 5 bằng với amount bằng với số tiền mà mình mong muốn, mình không cần thêm đồng xu nào nữa. Nếu số tiền hiện tại của mình là 4, mình chọn đồng có mệnh giá là 1 thì số tiền của mình sẽ tăng lên 5. Nếu như mình chọn đồng mệnh giá khác ví như là 2, 3, nó sẽ cao hơn cái số tiền mà mình mong muốn. Thì lúc này mình chỉ có một cách hoặc là mình chỉ cần một đồng xu để đạt được cái amount là 5. Số tiền hiện tại của mình đang là 3. Vậy thì nếu mình chọn đồng xu có mệnh giá là 1, mình sẽ tới index số 4. Từ số 4 này mình cần thêm một đồng xu nữa để tới số 5. Chung quy lại nó sẽ tốn thêm 2 đồng xu. Nếu như mình chọn đồng xu có mệnh giá là 2, mình sẽ tới số 5 luôn. Thay vì 2 đồng xu mình chỉ tốn một đồng xu. Và nếu như mình chọn số 3 thì nó sẽ ra khỏi cái mảng này. Và tất nhiên là mình sẽ chọn cách nhỏ hơn là 1. Con số này có ý nghĩa nếu như số tiền hiện tại của mình là 3, mình cần ít nhất một đồng xu nữa để tới được cái amount. Tiếp tục, nếu số tiền hiện tại của mình đang là 2, mình chọn đồng xu có mệnh giá là 1, vậy thì mình sẽ tốn một đồng xu và tốn DB tại 3 này là tốn thêm một đồng xu nữa để tới cái amount. Hoặc mình chọn đồng xu có mệnh giá là 2, mình sẽ tới index tại vị trí số 4 thì mình cũng sẽ tốn một đồng xu để tới vị trí số 4 và tại vị trí số 4 này mình cũng sẽ tốn thêm một đồng xu để mình tới vị trí số 5. Hoặc nếu mình chọn đồng xu có mệnh giá là 3, mình sẽ tới số 5 luôn, mình chỉ tốn có một đồng xu. Giá trị tại index số 2 cũng sẽ là 1. Nếu như số tiền hiện tại của mình là 1, mình cũng sẽ có 3 lựa chọn. Hoặc là mình chọn cộng thêm 1 đồng, mình sẽ tới số 2. Hoặc là mình chọn cộng thêm 2 đồng, mình tới số 3. Hoặc là mình chọn cộng thêm 3 đồng, mình tới số 4. Ba cái này đều như nhau. Giá trị tại này sẽ là 2. Có nghĩa là nếu như số tiền hiện tại của mình là 1, mình sẽ cần thêm 2 đồng xu nữa để mình tới cái amount. Tại ô đầu tiên cũng tương tự. Nếu như số tiền của mình là 0, mình cộng thêm 1 đồng, mình tới ô số 1, mình sẽ tốn tất cả 3 đồng xu để mình tới số 5. Hoặc là mình cộng thêm 2 đồng, mình chỉ tốn 2 đồng xu. Hoặc là mình cộng thêm 3 đồng, mình cũng chỉ tốn 2 đồng xu. Vậy chung quy lại, nếu như số tiền hiện tại của mình là 0, mình sẽ tốn ít nhất là 2 đồng xu để tới được cái amount. Và mình chỉ việc trả về ô đầu tiên chính là DB tại 0. Time complexity vẫn sẽ là O of N nhân T. Space complexity, mình tốn thêm cái mảng DB này, nó sẽ là O of T. Với cách bottom up, mình sẽ có thêm một cái mảng nữa. Trong cái mảng này nó sẽ có giá trị mặc định là float infinity và nó sẽ có độ dài là T, hay nói cách khác nó sẽ có độ dài là amount cộng 1. Tại vì mình muốn nó có index từ 0 cho tới amount thì nó sẽ có amount cộng 1 phần tử. Tại index amount chính là cái base case của mình thì nó sẽ bằng 0. Mình sẽ có một vòng lặp đi từ dưới lên point range amount và mình vẫn sẽ dùng hàm reverse. Tại vị trí i, mình sẽ có n lựa chọn tương ứng với những phần tử ở trong cái mảng cons. Mình sẽ có một cái điều kiện để đảm bảo rằng ở đây thay vì là i mình có thể gọi là current. Thì cái điều kiện của mình, nếu như mà cái số tiền hiện tại cộng với lại con nó phải bé hơn cái amount để đảm bảo rằng mình không vượt qua khỏi cái mảng. Cái này mình sẽ update cái giá trị tại db tại i sẽ bằng min hoặc là chính nó, hoặc là bằng 1 cộng với lại db tại current cộng với lại con. Và cuối cùng mình chỉ việc trả về kết quả. Nếu như mà db tại không vẫn bằng float infinitive thì mình sẽ trả về trừ 1. Có nghĩa là mình không tìm được một cách nào để tạo được cái giá trị amount. Còn không thì mình sẽ trả về db tại không. Chính là cái số lượng đồng xu ít nhất mà mình có thể tạo nên cái amount. Mình có một cái lỗi, ở đây mình không có biến i mà mình phải thay bằng current. Thì db tại current. Time complexity của mình vẫn sẽ là O of n nhân với lại t. Và space complexity vẫn sẽ là O of t. Trong cách cuối cùng, mình sẽ sử dụng thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng BFS
Mình đã mượn lại cái decision tree từ cái cách view hoạt động. Cái cách mà mình code view hoạt động nó sẽ khá giống với lại DFS. Mình sẽ tìm kiếm sâu xuống theo một hướng cho tới khi nào mình gặp cái điểm dừng hoặc là cái base case, mình quay trở lại cái ngã rẽ gần nhất và mình đi theo hướng khác. Tuy nhiên khi mà mình sử dụng BFS, mình sẽ tìm kiếm rộng ra. Với mỗi lần mình lập, mình sẽ cố gắng đi rộng ra. Mình sẽ đi theo từng tầng, từng tầng. Mình đi theo từng tầng. Nếu như mình gặp một cái node nào mà bằng với lại amount, mình sẽ lập tức trả về luôn. Tại vì đó sẽ chính là con đường ngắn nhất. Cách mà mình code BFS là mình sẽ có một cái queue. Với mỗi vòng lập, cái queue của mình sẽ chứa tất cả các node ở cái tầng đó. Ở đây nó có những cái node bị lặp lại. Mình sẽ có thêm một cái biến visit. Mình sẽ check xem cái node này mình đã đi qua chưa. Nếu như mình chưa đi qua, mình sẽ thêm vào queue. Nếu như mình đã đi qua rồi, mình sẽ không đi qua nữa. Time complexity vẫn sẽ là of n nhân với lại t. Và space complexity vẫn sẽ là of t. Ở cách cuối cùng, mình sẽ đi code thuật toán DFS tìm kiếm theo chiều rộng. Mình sẽ có một cái queue. Trong cái queue của mình, đầu tiên sẽ có số tiền hiện tại là bằng 0. Mình sẽ có một cái biến visit là một cái hash set để mình chắc chắn rằng mình không đi qua một node 2 lần. Thì vì số 0 mình đã thêm vào cái queue rồi, nên đầu tiên visit của mình cũng phải chứa số 0. Mình sẽ có result, đầu tiên sẽ bằng 0. Result này giống như là cái level hiện tại của mình. Mình sẽ có một vòng lặp cho tới khi nào mà cái queue này nó rỗng. Và với mỗi một tầng, mình sẽ pop hết tất cả các giá trị ở trong cái queue ra. For a in range lên queue. Mình pop từ phía trước của cái queue và mình gọi cái giá trị đó là current. Nó giống như là cái số tiền hiện tại của mình. Vậy thì nếu như số tiền hiện tại của mình bằng với lại amount thì mình sẽ trả về chiều cao hiện tại hoặc là cái level hiện tại. Tức là mình sẽ return result. Ngược lại, số tiền hiện tại của mình đang là current. Mình sẽ có tất cả các lựa chọn trong cái mảng cons. Mình sẽ lưu cái số tiền hiện tại của mình cộng với lại con vô một cái biến gọi là next. Và mình phải chắc chắn rằng cái số tiền này phải bé hơn bằng amount. Và một cái điều kiện nữa là nó không ở trong visit. Next, not in visit. Bởi vì mình chỉ duyệt qua một nốt một lần thôi. Vậy ở đây nếu như mà cái số tiền hiện tại của mình thỏa mãn hai cái điều kiện này, mình sẽ thêm vào queue và mình sẽ thêm vào cái visit. Visit at next. Và khi mình kết thúc cái vòng for này, mình đã đi hết một tầng, mình sẽ cộng result lên một đơn vị. Cuối cùng, nếu như mình thoát khỏi vòng while mà mình chưa return một cái gì cả, có nghĩa là mình không tìm được một cách nào để tạo nên cái giá trị amount, lúc này mình sẽ return trừ 1. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ở đây time complexity của mình sẽ là of n nhân với lại t và space complexity cũng sẽ là of t. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.